Xin chào các bạn đến với kênh NCTC của Nguyễn Chính. Hôm nay theo đài Sputnik, so với nó, bom vua chỉ là đồ chơi. Ở Anh bắt đầu hoảng loạn vì quyết định của Moscow, quyết định của Tổng thống Nga Vladimir Putin trang bị loại ngư lôi hạt nhân Poseidon tiên tiến cho hải quân đã khiến cho các chuyên gia Anh hình dung ra tác động tàn phá khủng khiếp của cuộc tấn công vào vương quốc này. Daily Mail đăng bài viết về vấn đề trên. Các nhà phân tích phương Tây tin rằng trang bị mới có thể mang điện tích mạnh gấp đôi so với công suất của Tisa Bomba, bom vua mà Liên Xô đã thử nghiệm ở Novaya Zemlya vào năm 1961. Các chuyên gia quân sự cho rằng nếu Nga phóng Poseidon từ tàu ngầm ngày tận thế và ngư lôi này phát nổ cửa sông Thames chẳng hạn, thì sóng thủy triều sẽ hủy diệt toàn bộ London. Hoàn toàn có thể là sông Thames bị nhiễm phóng xạ, nhưng ở trung tâm London sẽ còn lại rất ít người sống sót nên dù sao cũng chẳng có ý nghĩa gì nữa. Giáo sư Andrei Putter từ Đại học Leicester phán đoán. Còn theo chuyên gia George Thornton từ Đại học Hoàng gia, phương tiện không người lái này sẽ phá hủy bất kỳ siêu đô thị nào gần nơi xảy ra vụ nổ, dù đó là London hoặc New York. James Black, trợ lý giám đốc an ninh tại Ren Euro, cho biết Poseidon có thể bơi ngầm dưới nước trong thời gian rất dài mà không bị phát hiện. Điều đó tạo thêm yếu điểm không chắc chắn trong vấn đề lập kế hoạch phòng thủ của các nước NATO, chuyên gia nhận xét. NATO sợ về khả năng khởi động Poseidon của Nga. Tổng thống Nga Vladimir Putin lần đầu tiên công bố việc thiết kế ngư lôi trong thông điệp gửi Quốc hội Liên bang năm 2018. Theo lời ông, những phương tiện không người lái dưới nước như vậy sẽ có thể triệt hạ được nhiều mục tiêu khác nhau, bao gồm các nhóm tàu sân bay, công sự ven biển và cơ sở hạ tầng. Poseidon sẽ được lắp đặt trên các tàu ngầm hạt nhân đang lặn dưới nước Belgorod và Khabarov, mà đặc tính thuộc dạng tuyệt mật. Moscow nhiều lần tuyên bố không định gây hấn với các quốc gia khác, đồng thời như đã lưu ý tại Điện Kremlin, phương Tây đang hướng tới đối đầu và bành trướng bằng cách lôi kéo những nước mới vào Liên minh Bắc Đại Tây Dương và gây bất ổn trên thế giới. Phương Tây tập thể đã bắt đầu Thế chiến 3 được tiến hành dưới bàn tay của bọn phát xít ở Ukraine do Vladimir Zelensky lãnh đạo, và bàn tay của những kẻ khủng bố ở Syria. Tổng thống Syria Bashar al-Assad nói: "Tôi cho rằng chiến tranh thế giới thứ 3 đang diễn ra, nhưng nó sẽ khác về hình thức. Ý tôi nói là cuộc chiến tranh thế giới trước đây là truyền thống. Quân đội của một số quốc gia này hành động chống lại một số quốc gia khác. Tuy hiện nay vẫn tồn tại tình trạng chiến tranh, nhưng do vũ khí hiện đại, đặc biệt là vũ khí hạt nhân có khả năng răn đe, nhưng các cuộc chiến tranh đang từ dạng truyền thống chuyển sang dạng chiến tranh ủy nhiệm." Ông nói trong cuộc phỏng vấn với Sputnik sau khi kết thúc đàm phán ở Điện Kremlin. Theo ông Assad, Vladimir Zelensky hiện đang tiến hành chiến tranh thay mặt phương Tây với đội quân phát xít của mình. Tương tự như vậy, những kẻ khủng bố chính là đội quân hành động thay mặt phương Tây ở Syria và các khu vực khác, ông nói. Chiến dịch quân sự ở Donbass, Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine ngày 24 tháng 2. Tổng thống Putin gọi mục tiêu của nó là bảo vệ những người đã bị chế độ Kiev đàn áp và diệt chủng trong 8 năm qua. Ông lưu ý rằng những chiến dịch quân sự đặc biệt là một biện pháp bắt buộc. Nga không còn cơ hội để làm việc khác. Rủi ro về an ninh đã được tạo ra đến mức không thể phản ứng bằng các biện pháp khác. Theo ông, Nga đã cố gắng trong 30 năm để thỏa thuận với NATO về các nguyên tắc an ninh ở châu Âu. Nhưng để đáp lại, Nga đã phải đối mặt với sự lừa lọc và dối trá cay độc, hoặc bị gây áp lực và tống tiền. Trong khi đó, liên minh này bất chấp sự phản bội. Nga đã phát động một cuộc chiến dịch quân sự ở Ukraine ngày 24 tháng 2. Tổng thống Vladimir Putin nêu mục tiêu của chiến dịch là bảo vệ những người đã bị chế độ Kiev đàn áp và diệt chủng trong 8 năm qua. Vì điều này, Nga đã lên kế hoạch thực hiện phi quân sự hóa, phi hạt nhân hóa Ukraine, đưa ra trước công lý tất cả tội phạm chiến tranh chịu trách nhiệm về tội ác đẫm máu đối với thường dân ở Donbass. Theo Tổng thống Nga, mục tiêu cuối cùng của chiến dịch là giải phóng Donbass và tạo ra điều kiện đảm bảo an ninh của Nga. Ông Putin tuyên bố rằng phương Tây đang cố gắng tạo ra một vùng đất chống Nga ở Ukraine làm cho Nga sụp đổ. Chiến dịch đặc biệt đã được phát động để ngăn chặn điều này. Nhà bình luận người Mỹ Andrei Napolitano trên kênh YouTube Zupin Freedom cho rằng sự kiềm chế về chính trị và sự kiên nhẫn của Tổng thống Nga Vladimir Putin là yếu tố duy nhất ngăn chặn sự bùng nổ của chiến tranh thế giới thứ 3. Và điều này hoàn toàn trái ngược với câu chuyện người ta thường nói về sự liều lĩnh và điên rồ của ông ấy. Trên thực tế,
có các bằng chứng khá chắc chắn rằng cuộc xung đột ở Ukraine là do Hoa Kỳ gây ra. Nhà báo nói trên sóng. Theo nhà bình luận này, ông Putin không đe dọa Tổng thống Mỹ, trong khi Thượng nghị sĩ Lindsey Graham lại công khai yêu cầu Tổng thống Biden cử một nhóm đặc biệt tổ chức vụ ám sát nguyên thủ quốc gia Nga. Vì vậy, hãy trả lời tôi, bên nào lý trí hơn và bên nào là phá hoại? Câu trả lời rất đơn giản và rõ ràng, ông tổng kết. Trước đó, thư ký báo chí của Tổng thống Nga Dmitry Peskov đã giải thích lời kêu gọi của Thượng nghị sĩ Mỹ rằng trong thời kỳ có nhiều hành động bài Nga thì nhiều người vẫn tuân theo lý trí của họ. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã có cuộc điện đàm với người đứng đầu Lầu Năm Góc Leo Austin, Bộ trưởng Quốc phòng Nga cho biết. Được biết, cuộc nói chuyện diễn ra theo sáng kiến của Washington. Nội dung chính của cuộc điện đàm là trao đổi ý kiến về nguyên nhân và hậu quả của sự cố tai nạn máy bay không người lái của Mỹ xảy ra vào ngày 14 tháng 3 ở Biển Đen. Bộ Quốc phòng cho biết, Bộ trưởng Shoigu nhấn mạnh rằng nguyên nhân của việc là do Hoa Kỳ không tuân thủ vùng hạn chế bay đã được thiết lập liên quan đến việc tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt mà Nga đã tuyên bố. Ngoài ra, ông chỉ rõ việc Washington tăng cường hoạt động do thám chống lại lợi ích của Moscow. Theo ông Shoigu, các chuyến bay của máy bay không người lái Mỹ ngoài khơi bờ biển Crimea mang tính chất khiêu khích, tạo tiền đề khiến tình hình khu vực Biển Đen leo thang. Về phía Bộ Quốc phòng Nga lưu ý rằng Moscow không mong muốn sự việc diễn tiến như vậy, nhưng sẽ có phần phản ứng tương xứng đối với động thái tương tự trong tương lai. Tuy nhiên, như Bộ nhấn mạnh, các cường quốc hạt nhân lên hành động một cách có trách nhiệm nhất có thể, bao gồm cả việc duy trì các kênh liên lạc quân sự để thảo luận về bất kỳ tình huống khủng hoảng nào. Và phần mình, ông Austin nói với người đồng cấp Nga rằng Hoa Kỳ sẽ tiếp tục thực hiện các chuyến bay trên vùng biển quốc tế. Sau cuộc trò chuyện, người đứng đầu Lầu Năm Góc phát biểu tại cuộc họp báo rằng các cường quốc lên nêu tấm gương minh bạch và hòa đồng. Ông nhắc lại rằng Hoa Kỳ sẽ bay ở những nơi làm hợp luật pháp quốc tế cho phép, đồng thời kêu gọi không quân Nga lên hành động một cách an toàn và chuyên nghiệp. Bản tin ngắn của chúng tôi tạm dừng tại đây. Xin hẹn gặp lại các bạn vào bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm tới video. Xin chào và chúc quý vị một sức khỏe trong những ngày cuối tuần. Xin cảm ơn.